Cháu chào các bác ạ. Anh bác à? Dạ vâng, chào bác ạ. Vậy ngồi đây. Giới thiệu với anh DG, đây là các cô, các chú, các ông, các bà ở trong câu lạc bộ hát Trống Quân của thôn Tào Khê, xã Thúc Kháng. Nhờ có công sức của mọi người ở đây mà bộ môn nghệ thuật hát Trống Quân càng ngày càng được lan tỏa hơn. Bác ơi, bác học hát Trống Quân lâu chưa ạ? Tôi học hát Trống Quân từ thời kỳ còn nhỏ 4 năm tuổi đó. Mà tôi càng học thì tôi ngày càng yêu cái môn nghệ thuật hát Trống Quân này. Cháu hy vọng hát Trống Quân sẽ ngày càng phát triển hơn. We could see that in the conversation, the structure ngày càng and càng ngày càng was used many times. Hát Trống Quân càng ngày càng được lan tỏa hơn. Tôi ngày càng yêu cái môn nghệ thuật hát Trống Quân này. Hát Trống Quân sẽ ngày càng phát triển hơn. Please notice the phrases ngày càng and ngày càng are used before an adjective or verb to indicate a status or an increase in its nature or state over time. However, the phrase càng is emphasized more than the ngày càng phrase. The structure chủ ngữ subject ngày càng or càng ngày càng, tính từ adjective can be used with words such as ra, lên, đi, lại. So we have the structure chủ ngữ subject ngày càng or càng ngày càng, tính từ adjective ra, lên, đi, lại. For example, bà tôi ngày càng khỏe ra. Ông ấy càng ngày càng gầy đi. Khí hậu trái đất ngày càng nóng lên. Diện tích rừng ngày càng hẹp lại. Now to learn how to use this structure, let's do the following exercise. Exercise 1. Use the following words to form into sentences. 1. Ngày càng, môi trường, ô nhiễm. 2. Kinh tế, phát triển, Việt Nam, ngày càng. 3. Dân số, ngày càng, châu Á, tăng, lên. 4. To, mưa, ngày càng. 5. Đi, ngày càng, thời tiết, xấu. Now you have a few seconds to think of the right answers. So, are you ready? Here's our answers. 1. Môi trường ngày càng ô nhiễm. 2. Kinh tế Việt Nam ngày càng phát triển. 3. Dân số châu Á ngày càng tăng lên. 4. Mưa ngày càng to. 5. Thời tiết ngày càng xấu đi. Trống Quân singing is a unique, intangible cultural heritage, a long-established form of love singing of Vietnamese people in the Delta and Midlands of the North. This type of folk art and culture has existed for hundreds of years. At each place, Trống Quân singing has its own characteristics, deeply influenced by the local culture. Trống Quân singing is a form of vocal singing
conversational singing, which means singing according to rules and tones. The singing style of Trống Quân usually follows 7/7/6/8, which is a Vietnamese poetic form, or Thất Ngôn Bát Cú, which means 8 sentences, and each sentence has 7 words. In this lesson, we have learned the structure that shows the progression of the nature or state of a person or event over time. Chủ ngữ, subject, ngày càng or càng ngày càng. Tính từ, adjective. We also learned about Trống Quân singing, a folk cultural activity through giao duyên or the love duets of Vietnamese people in the northern Delta and Midlands, including Hải Dương province. And that's all we have for this episode of Xin Chào Vietnam or Hello Vietnam. Thank you so much for tuning in and see you next time.